bạn, Bông Sen Yêu Thương trở lại với tập số 12 với chủ đề tham vọng và tác động của nó đối với nền tảng đạo đức xã hội. Như thường lệ, nhiều người tìm đến thầy để mong được chữa lành, giải tỏa, cân bằng thân tâm. Có người mang theo bệnh tật lâu năm, có người bước đến trong nỗi đau tình duyên lận đận. Cũng có những gia đình trải qua liên tiếp tai ương, đúng nghĩa họa vô đơn chí. Trong tập này, thầy trò chuyện cùng một cô gái trẻ từ Huế, người đã trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ, mang theo nhiều tổn thương và dây dứt. Từ câu chuyện riêng ấy, thầy mở ra một vấn đề lớn hơn, những bi kịch trong tình cảm, trong đời sống gia đình, trong cách con người đối xử với nhau, nhiều khi không chỉ đến từ hoàn cảnh hay số phận, mà nằm ở tham vọng trong chính mỗi người. Thầy phân tích rằng ai cũng có ước vọng và mong muốn vươn lên, nhưng khi tham vọng vượt quá giới hạn lương tri, nó sẽ biến thành mầm họa. Nó khiến con người ta dễ dàng đặt lợi ích của cá nhân lên trên hạnh phúc của người khác, dẫn tới dối trá, phản bội, tổn thương và cuối cùng là những sai lầm khó cứu vãn. Với một gia đình, tham vọng sẽ bào mòn niềm tin. Với một cộng đồng, tham vọng làm suy yếu tình người. Và với một quốc gia, tham vọng vô độ của một bộ phận sẽ phá hủy nền tảng đạo đức, dẫn đất nước vào sự suy bại và khó lòng tìm lại cân bằng. Thầy nhắc cô gái trẻ cũng như nhắc tất cả chúng ta rằng cuộc đời chỉ thay đổi khi mỗi người biết quay về soi lại chính mình, biết điều chỉnh từng ý nghĩ, từng hành động trong từng giờ, từng phút. Một cá nhân thay đổi sẽ mở đường cho cả gia đình thay đổi. Gia đình thay đổi sẽ góp phần chuyển hóa cộng đồng, và khi cộng đồng thay đổi sẽ tạo ra sức mạnh nâng đỡ cả một quốc gia. Xin mời các bạn cùng lắng nghe cuộc trò chuyện giữa thầy và cô gái để chiêm nghiệm thêm về chính mình, về những điều cần buông, những điều cần giữ và những giá trị chúng ta cần bảo vệ mỗi ngày. Ai? Cô Hà mà đi với con ra. Cô làm sao ra đây? Dạ, nó đi đó thầy đi. Dạ thì con thì thời gian con thì cuộc đời con hắn cũng xảy ra nhiều chuyện á, nhưng con thấy hắn không có suôn sẻ. Ai chả thế cô? Dạ. Chúng ta được sinh ra như thế để trải nghiệm chứ. Cứ sung sướng thì sinh ra làm gì? Hay là cô tham lam quá mà. Tham lam. Mày hiểu chưa làm chưa? Hiểu rõ vấn đề chưa? Tham lam thì không bao giờ có thể mình yên được đâu. Mà trước đây cô xinh đẹp mà, đúng không? Đúng không? Càng tham lam hơn. Thật đấy. Là cô hiện bằng lòng mấy cái việc của chúng ta đang có, thứ hai nữa là phúc của chúng ta đến đâu hưởng đó thôi. Và chúng ta là cái thứ được sinh ra để làm gì? Cô không hiểu được, cho nên là cô lúc nào cũng tham lam. Tiền bạc rồi nỗi đau chỉ là công cụ để trải nghiệm chúng ta vượt qua cái đó thông qua vật chất hóa thôi. Nhưng cô nghĩ cái đó là một cái thứ gì đấy mà mục đích nó phải đeo đuổi thì cô sai. Và cô nghĩ rằng đó là một thử thách mà chúng ta được trải nghiệm để chúng ta rèn luyện cho chúng ta trở thành một người hoàn hảo hơn nữa. Chứ không lên cõi nào cả, không có hết. Cái đất này chính là niết bàn. Thì mày thích cái gì mày được không? Mày thích cái xấu không được, thích cái tốt không được. Nhưng người ta chỉ nghĩ thôi không được. Mày thích cái gì mày làm được ngay. Vì chúng ta có cái thân xác thì chúng ta hành động. Kiểu thế. Thì theo quan điểm của thầy ấy, cô vì có tham vọng nên là cô lúc nào cũng đòi hỏi, lúc nào cũng đó sát các vấn đề mà cô không muốn. Cái đó là động lực giúp cô không yên được. Cô hiểu không? Quan điểm của thầy là gì? Cô hãy suy nghĩ lại đi, xác định lại tư tưởng đi. Nhiều người ta nghĩ rằng là sinh ra để làm giàu, nhiều tiền, muốn gì cũng được, nhưng cái đó không đúng. Thế nó mới sung sướng, không phải. Xác định lại tư tưởng thì chúng ta mới có thể hành động được. Con cũng có nói góp ý nhiều như đó đó thầy. Nhưng thầy nói không thấy tâm đắc quá. Đúng rồi, thầy nói là đúng ý luôn á. Con có góp ý mấy chuyện như đó rồi với Hà rồi. Mình phải thay đổi trong tư tưởng. Chứ không lúc nào không khổ. Cái lúc mà chôn người vẫn khổ. Mà chưa biết chừng là gì, lúc chết rồi vẫn còn để lại cho đời một món nợ cho nó vui.
không biết nợ gì, nợ tình hay nợ tiền, nhưng chắc chắn là như vậy. Nếu cũng không thay đổi tư tưởng thì chúng ta không bao giờ thoát được. Người ta vẫn nói một câu thân làm tội đời là có thật đấy, chính là thân làm tội đấy chúng ta. Là cô phải xác định lại tư tưởng sống cho mình, cô hiểu ra chưa? Chứ còn về bản chất chúng ta được thiết kế cả, được trải nghiệm cả niềm hạnh phúc lẫn nỗi đau. Vì không đau không biết hạnh phúc là gì đâu cô. Đấy thầy nói trước để cô hiểu thôi, chính cô làm của mình. Và cái tham vọng đấy theo nguyên lý bình thường nhau á, như tầm nghiêu mã tầm mã, cái số nó theo cô ngay. Và những đứa tham vọng hơn nhiều cô, cùng vào một lúc với 4-5 đứa nó tham vọng như cô thành một cái khối tham vọng, tham lam, ích kỷ, lúc nào không đủ. Đi, mình ra góc trong đi. Tôi muốn nói với cô cái đó. Mà cô càng xinh đẹp thì lại càng tham vọng. Nó thế thôi. Chứ cô mà xấu thì lại đỡ, nhưng mà cô xinh đẹp lại càng tham vọng. Và cái tham vọng nó dẫn đến tội ác. Đó là một điều, đó là một quy luật. Và lúc nào chúng ta cũng thiếu. Vì cô có nghìn tỷ cô vẫn thiếu. Và cô vẫn đau khổ. Cô hiểu tôi nói không? Chính tham vọng đấy là nó dẫn đến tội ác rất là nặng nề. Cô gây ra tội ác không biết đâu cái gì, nhưng mà thường nó dẫn đến tội ác. Nó đi đôi với nhau mà. Mặt trái của cái tham vọng đó là tội ác. Tôi nói cô cái đó. Nhưng không ai góp ý với cô cách như vậy. Cô con chưa có chồng chưa? Chồng cũng ly hôn mấy không? Ly hôn rồi. Như thế là đúng. Cô gốc ở đâu? Dạ, Người An Huế. Hả? Dạ con ở Huế. Huế à? Dạ. Đấy, ý tôi muốn nói cái đó. Và có vấn đề là gì cô sẽ cân bằng trở lại. Ở đây thì cô trải nghiệm những điều đau khổ hay hạnh phúc chỉ là phương tiện công cụ để chúng ta trải nghiệm thôi, chứ không phải mục đích tiền bạc như thế. Nếu như tham vọng của con ấy thì cô càng nhiều tiền cô càng tham vọng, và tham vọng dẫn độc ác, đó là chuyện tất yếu. Cô sinh thế sinh nữa cũng vẫn độc ác, cô hiểu chưa nào? Và cái độc ác ấy nó tỏa ra một cái năng lượng nó rất xấu, mà người gần cô người ta rất sợ, không đứa nào gần cô được. Cô bỏ chồng là chuyện bình thường, và ngay cả có bạn trai cũng rất là khó, tại vì cái bức sáng rất xấu. Trong cuộc sống này có nhiều cô rất xấu nhưng bạn trai rất nhiều, nhiều cô rất xinh nhưng bạn trai không có ai cả. Cái đó là một quy luật mà. Tôi giải thích để cô hiểu thôi, đơn giản mà. Dạ, thầy nói. Hả? Dạ, thầy nói hay. Phải hay mà nó là sự thật đấy. Thế bây giờ cô muốn hết, không cần phải tôi cũng thay đổi cái lối sống, thay đổi lại trong mọi người. Chúng ta được sinh ra được thiết kế, có người được thiết kế mà cô, để chúng ta trải nghiệm nỗi đau, sự mất mát và niềm hạnh phúc. Nó chỉ là công cụ để chúng ta trải nghiệm nốt phần còn thiếu đó thông qua vật chất hóa. Cô muốn ăn miếng ngon, nếu cô phi vật chất thì không ăn được đâu. Cô muốn ăn ngon phải là cái thân xác của cô ấy. Cô ngồi ngoài vỉa hè cô bốc vải cô ăn cảm thấy hạnh phúc, nhưng muốn làm được đó phải qua tương giác. Chúng ta được sáng tạo tương giác để hoàn thiện nốt cái phần còn thiếu đó. Và những cái thứ chúng ta được trải nghiệm, kể cả niềm hạnh phúc lẫn nỗi đau, chỉ là công cụ và phương tiện để chúng ta trải nghiệm những phần còn thiếu đó thôi, chứ không phải mục đích sống. Đúng rồi. Cô hiểu đó. Mục đích sống của cô là giàu sang phú quý, đi làm chồng đẹp trai thì trường mình không có, không đâu ra. Cái đó chỉ trong thực lượng thôi, trong ấy thôi. Nhưng mà chúng ta luôn luôn mâu thuẫn, luôn luôn vươn lên, luôn luôn thay đổi. Đó là con người đấy. Trông người ta có vẻ hạnh phúc nhưng thực ra không phải. Nó chỉ ở một giai đoạn nhất định thôi, còn luôn luôn mâu thuẫn và rất có thể là không hợp nhau nữa thì bỏ nhau liên tục. Đó là một quá trình mà chúng ta được thiết kế. Cô xác định lại tư tưởng thì cuộc sống cô sẽ thay đổi đơn giản. Chứ chẳng ai làm gì cô cả, chẳng ai làm gì cô hết. Nội tại của mình. Và cô tự làm ra cái việc đó, tự kêu. Vì tham vọng cô nó không đủ với cô đồng cho cô, lúc nào cũng thiếu. Chuyện kêu là bình thường. Thì nó ví dụ thế. Thầy có thể nhịn ăn cả tuần không có tiền, tại sao? Cuộc sống vẫn vui như thế. Và không bao giờ nghĩ điều gì xấu xa, không bao giờ tham vọng vậy. Thì nhiễm nhân cái tội ác không có, mình không nghĩ cho nó nữa. Nhưng theo quan điểm của thầy là gì? Và cô lại xinh đẹp, trước đây cô rất xinh đúng không? Dạ. Đâm ra là những cái tham vọng càng lớn nữa.
Mà cô nên nhớ là nếu mà cô không thay đổi, bây giờ trông thì cô có vẻ xinh, nhưng mà một vài tuần nữa trông cái thứ mà nó trong mộng nó hiện lên trên khuôn mặt của lúc đấy nó ngược lại, rất là kinh khủng. Dạ. Cô hiểu rồi đó. Dạ. Nụ cười của cô không phải là con người bình thường nữa, cái gì đấy rất kinh khủng. Dạ. Bây giờ thì có thể thích nó ví dụ thế, nhưng nếu không đổi tư tưởng, cái ác tràn ngập, nụ cười của cô không phải là cái thứ mà người ta thích nữa đâu. Cái đó nó phản ánh ra con người chúng ta qua các ứng xử trong giao tiếp. Cô phải thay đổi lại đi. Thì theo quan điểm của thầy là gì? Hãy bằng lòng với những việc mình đang làm, không tham vọng. Và chính cái đó nó làm cho cô tỏa ra bức xạ hút cái bọn khác giới vào rất mạnh. Và cô tìm hạnh phúc của mình luôn. Nó đơn giản thế mà. Chứ cô càng tham vọng cái ấy thì bức xạ nó tỏa ra rất sống. Thì cái tốt đó nó luôn muốn xa rời cô. Một điều rất là đau khổ chỗ đó. Cái điều cô bỏ hết đi. Là cô trở lại đính chính con người mà chúng ta đang được sống như thế. Và chúng ta tỏa rộng tình yêu và lòng từ bi ra. Thì cái đó là một cái thứ rất kinh khủng. Nó hút vào khác giới vào rất mạnh. Cô ngồi trong nhà có thằng nó xông vào. Thật đấy. Và cô luôn mọc lòng với cái việc chúng ta được hưởng đến phúc đến thế. Và cái quá khứ của nhà cô, trong quá khứ nó có nhiều điều mà nó không đúng. Nó níu kéo theo vọng, nó níu kéo cô không lúc nào yên. Không lúc nào yên. Dạ. Bây giờ đến đây thì nếu tối là mua cũng đưa cô mua ít hoa quả vào đây. Dạ. Thì cô mời cả tổ tiên nhà mình, nhà chồng cô phụ. Có Thì tôi giải tỏa cho họ đi tu hết đi. Thì họ bỏ hết trong vòng, bỏ hết cái số. Thì nó không níu kéo không, họ đi tu hết. Vì về bản chất muốn tu phải bỏ. Cô hiểu chưa không? Vậy tôi giúp họ đi tu hết đi. Thì họ bỏ hết lại. Thì cái thứ mà nó níu kéo cô nó không vào cô nữa, không ám ảnh cô nữa. Thì cô mới thoát được. Chứ không lúc nào trong tư tưởng cô cũng có cái tham vọng đấy, không bỏ được. Không bao giờ bỏ được, nói vâng thế nhưng mà không bỏ được. Giải tỏa một cách như vậy đấy. Dạ. Dạ. Thì mới thoát được. Dạ. Tất cả những cái oán hận, cái tham vọng của quá khứ dòng họ nhà cô hoặc nhà chồng cô đấy đi tu hết. Thì họ bỏ lại tất cả cái sự níu kéo nó không còn nữa. Không có nữa. Thì cái tham vọng của cô nó nhỏ dần, nó bé, nó không có lớn nữa. Chứ nhiều khi tham vọng mà cô đạt được một cái này cái khác lớn hơn nữa, dùng thành một cái tội ác mà chúng ta không thể tha thứ. Dạ. Dạ. Dẫn tội ác này. Dạ. Mà nếu nó ở một mức độ khác nữa thì nó cả một quốc gia, làm hại cả thế giới này. Nó có thật đấy không? Không biết điều đó mà. Tham vọng đánh mất cái nền tảng đạo đức. Đấy nó không kinh khủng thế, mất nền tảng đạo đức luôn. Dạ. Và họ sống không phải là một xã hội được sự xây dựng để chúng ta trải nghiệm rất một thứ, mà là xã hội của một là thú tranh giành cướp đoạt với nhau. Nền tảng đạo đức thiếu mà. Dạ. Nó thiếu cái đó thì chúng ta không phải là một xã hội được thiết kế để trải nghiệm, mà chỉ là chỉ cướp giật thôi. Dạ. Cái đó phải bỏ đi. Dạ. Theo nguyên lý phải bỏ đi. Kể cả một quốc gia hay bao nhiêu phải bỏ đi. Dạ. Chúng ta mới phát triển cái bền vững được. Đấy, ý tôi nói cái đó nha. Mà cô không xác định rõ được cái tư tưởng của mình, mà cô hình thành một cái ứng xử nó không đúng, thì nó ví dụ thế. Bây giờ cô bỏ hết mọi thứ đi, trở lại cân bằng, sống một cách giản dị, yêu thương, mở lòng yêu thương ra, lòng từ bi ra, thì tự nhiên trong người cô, trong cô sinh ngay, sinh nhiều lắm, và cô có sức quyến rũ rất lớn, và cái người tốt người ta muốn đến gần cô. Nhưng từng như mã đó rất chính xác mà. Dạ. Mày hiểu đấy. Dạ con nghĩ luôn. Rất chính xác luôn, mà cô luôn nghĩ tự nhiên cô có một cái hạnh phúc mà không phải đi tìm đâu, tự đến nhà luôn, để cô hiểu thôi. Đó là một cái điều, cô càng tham vọng càng xa rời cuộc sống, càng phạm vào tội ác. Dạ. Cái đó không đúng nha. Cô có con chưa? Chưa có. Thế đúng chết. Thì theo cô, theo giờ này thầy nhé, cô hãy thay đổi đi. Thì ở đây thì nó có cái hay là gì, tôi có thể giúp cô những cái tác nhân xấu, tôi sẽ đưa ra khỏi cơ thể con người. Nó không níu kéo cô, làm cho cô hành xử nó sai nữa.
và dần dần trở lại cái bản chất đúng của con người mình ấy. Với tình yêu thương rộng mở, yêu thương tất cả, yêu cả cây cỏ, và cái đó giúp cho cái khuôn mặt, cái con mắt của thầy thay đổi. Dạ. Và cô lúc đấy có rất kiên nhẫn. Dạ. Sinh chặt dạy tâm. Dạ. Cô hiểu rồi. Tâm tinh tính gì đó. Dạy tâm mà, dạy cái tâm tốt đấy. Dạ. Nó sinh chặt ở chỗ đó, Dạ. và nó quyến rũ chính là cái đó. Và lúc đấy nhiều người ta cũng được ở bên cạnh cô. Nó ví dụ thế thì cái sức quyến rũ, cái hút của nó rất lớn. Cái bản chất là nó hút của bọn khác giới, toàn bọn tốt thôi. Thế là, chứ không cô cứ thế này thì cả cuộc đời cô càng đi xuống không đi lên được, không ai giúp được cô. Thầy chỉ trao đổi để cô tự cứu mình, chứ không ai giúp ai nữa cô. Không ai, bố mẹ cô cũng thế thôi. Chỉ đến mức độ nhất định thì khi trưởng thành thì cô phải tự lo thân mình, không dựa dẫm được nữa. Nó ví dụ thế. Và cô sống thế nào sẽ đạt được đứng như thế đó. Mà cô càng nhiều tham vọng thì cái hành xử của cô không đúng. Và cái hành xử nó thiếu cái nền tảng. Trông thế này thôi, và khi hành xử là nó trong mặt mũi là có sự độc ác, người ta sợ ấy, người ta gần đó. Thoáng thì có thể đẹp, nhưng mà càng sâu sắc thì càng độc ác, họ sợ. Cái đó là tự nhiên chúng ta bị xa rời con hệ xã hội, xa rời hết. Và cái xấu nó càng ngày nó càng chồng chất lên, cô không thoát được, quay trở lại không quay được. Đấy, ý tôi nói cái đó. Và hãy thay đổi đi thì cô sẽ có cuộc riêng của mình nhá. Các bạn vừa theo dõi tập 12 Không có gì thần bí cả trên kênh Bonsang Yêu Thương. Qua lời thầy, chúng ta một lần nữa đối diện với một thực trạng đang diễn ra âm thầm nhưng dai dẳng trong xã hội. Tham vọng đang từng ngày phá vỡ cấu trúc đạo đức, khiến nhiều hành vi sai trái liên tiếp xuất hiện. Chỉ cần mở báo mỗi ngày, chúng ta dễ dàng bắt gặp những bản tin về thực phẩm giả, thuốc giả, mỹ phẩm giả, cho đến các loại hàng hóa kém chất lượng được tuồn ra thị trường bởi chính những người trẻ có chút danh tiếng, có học thức. Tất cả đều xuất phát từ khát vọng làm giàu quá nhanh, bất chấp lương tri, bất chấp sức khỏe và nỗi đau của đồng loại. Nếu những điều này không sớm được nhận diện và loại bỏ, xã hội sẽ đứng trước nguy cơ suy đồi, mà sự trả giá là rất lớn và rất lâu dài. Trên kênh Bonsang Yêu Thương, bạn có thể tìm thấy nhiều góc nhìn khác về nguyên nhân dẫn đến bệnh tật, tai ương, những bất ổn trong cộng đồng. Tất cả được thầy lý giải một cách giản dị, thẳng thắn và rất đời thường thông qua những cuộc trò chuyện cùng học trò và bệnh nhân. Nội dung cũng được hệ thống hóa trong website www.bonsangillthương.com do nhóm Bonsang Yêu Thương thuộc Trung tâm Côn Sơn thực hiện. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, và mọi thắc mắc xin gửi về cho chúng tôi qua hộp thư điện tử bonsangillthương@gmail.com. Xin hẹn gặp lại các bạn.